Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Hình ảnh cho thấy Ukraine thiệt hại nghiêm trọng sau đòn không kích mới của Nga. Kiev nghi Moscow âm mưu kích động trong vụ tên lửa rơi ở Belarus. Đáng chú ý, Moscow nói phương Tây đã tuyên chiến với Nga từ năm 2014. Trong khi đó, tử địa Bakhmut vẫn sụp sôi. Ông Zelensky nói không nơi nào ở Bakhmut không nhuốm máu. Chuyên gia nhận định thất bại tại Bakhmut sẽ gây tổn hại lớn về mặt tâm lý cho Nga. Đáng chú ý, thị trường Ukraine bị nghi chia sẻ thông tin quân sự trái phép. Ukraine đổi tên hàng ngàn địa danh mang dấu ấn Liên Xô trong năm 2022. Tin tức đáng chú ý khác, Nhật Bản và Mỹ chia sẻ căn cứ quân sự, củng cố chương trình răn đe tổng hợp. Hungary triển khai lực lượng biên phòng ở biên giới với Serbia. Cơ quan y tế châu Âu phản đối việc sàng lọc du khách đến từ Trung Quốc. Ở cuối bản tin, tòa nhà biểu tượng của Brazil sáng đèn vinh danh vua bóng đá Pele. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, mặt trận ở Đông Âu vẫn đỏ lửa. Hôm 29 tháng 12, Nga tiếp tục mở đợt tấn công mới với 120 tên lửa trút xuống Ukraine. Reuters đã đăng tải những hình ảnh và video cho thấy nhiều nơi hứng chịu thiệt hại vô cùng nghiêm trọng. Những bức ảnh tĩnh được Reuters đăng tải hôm 30 tháng 12 cho thấy một ngôi nhà được cho là ở Kiev bị phá hủy nghiêm trọng sau cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga. Thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko đã cảnh báo về khả năng thủ đô bị cắt điện và yêu cầu người dân tranh thủ sạc điện thoại. Được biết, Nga cũng đã không kích thành phố Kharkiv ở miền đông Ukraine và thành phố Lviv ở miền Tây vào hôm 29 tháng 12, gây ra hàng loạt vụ nổ. Thị trưởng Kharkiv Inho Terekhov cho biết các quan chức đang thống kê thiệt hại về người và của. Cảnh sát Ukraine đã có mặt tại hiện trường vụ tấn công ở Kharkiv vào hôm 29 tháng 12, tiến hành thu thập các mảnh vỡ từ một tên lửa. Theo Reuters, các cuộc tấn công nói trên diễn ra sau cuộc công kích dồn dập bằng máy bay không người lái cảm tử của Nga ngay trong đêm. Trong những tháng gần đây, Nga đã tiến hành nhiều đợt không kích nhắm vào cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine, khiến hàng triệu người không có điện hay nguồn nhiệt sưởi ấm giữa nền nhiệt dưới mức đóng băng. Ở một diễn biến đáng chú ý khác là việc tên lửa của Kiev rơi vào lãnh thổ Belarus hôm 29 tháng 12. Theo hãng thông tấn Ukraine Interfax, Bộ Quốc phòng nước này đã tuyên bố sẵn sàng điều tra sự cố trên. Phía Kiev cũng nghi ngờ khả năng Nga đứng sau vụ việc âm mưu kích động. Hôm 29 tháng 12, Belarus đã phản đối việc tên lửa phòng không S-300 vi phạm không phận Belarus. Minsk cho rằng tên lửa được bắn từ lãnh thổ Ukraine. Bộ Quốc phòng Ukraine đã tuyên bố sẵn sàng điều tra vụ việc. Bên cạnh đó, phía Kiev nói rằng nước này nhận thức được mong muốn của Nga trong việc lôi kéo Belarus vào xung đột. Về vấn đề này, Ukraine không loại trừ khả năng vụ tên lửa rơi ở Belarus là hành động khiêu khích có chủ ý của Nga nhằm kích động các động thái đánh chặn trên bầu trời Belarus. Trong khi đó, phía Ukraine vẫn giữ vững quyền bảo vệ bầu trời của mình một cách vô điều kiện, đồng thời tiến hành một cuộc điều tra khách quan về sự cố nói trên. Bộ Quốc phòng Ukraine nhấn mạnh nước này sẵn sàng mời các chuyên gia có thẩm quyền từ các quốc gia khác đến hỗ trợ điều tra. Phía Kiev nhắc lại rằng, vào ngày 29 tháng 12, Nga đã tiến hành một cuộc tấn công tên lửa lớn vào các thành phố của Ukraine. Theo ước tính sơ bộ, lãnh thổ nước này đã bị tấn công bằng tên lửa hành trình X-101, X-555, Khabit, X-22 và X-32, tên lửa chống radar X-31P và máy bay không người lái Shahed 131, 136. Tổng cộng hơn 11 máy bay không người lái và 69 tên lửa hành trình đã được sử dụng. Chúng được phóng từ máy bay ném bom chiến lược Tu-95MS, máy bay Tu-22M3 và các tàu của hạm đội Biển Đen thuộc Liên bang Nga. Tên lửa dẫn đường phòng không S-300 đã được phóng vào các thành phố tiền tuyến của Ukraine. Hậu quả của các cuộc tấn công là hơn 18 tòa nhà dân cư, 10 cơ sở hạ tầng quan trọng ở 10 khu vực đã bị phá hủy và nhiều người bị thương. Bộ Quốc phòng Ukraine nói, thế giới không thể khoanh tay đứng nhìn những tội ác này. Cộng đồng quốc tế phải quyết liệt hơn, ngăn Nga dùng tên lửa để hành động cực đoan. Cùng với đó là hỗ trợ tăng cường khả năng phòng thủ, phòng không và chống tên lửa cho Ukraine. Kiev sẽ tiếp tục chống lại hoạt động quân sự của Nga và thực hiện quyền tự vệ vô điều kiện của mình theo Điều 51 của Công ước Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Anh mới đây đã lên tiếng chỉ trích đòn tấn công tên lửa mới của Nga, đồng thời tuyên bố sẽ cung cấp khoản hỗ trợ trị giá 2,3 tỷ bảng Anh cho Ukraine vào năm tới. Trong đó, London cam kết cấp những hệ thống vũ khí mà Kiev cần để chiến đấu với Nga. Cụ thể, theo Republic War, đại sứ Anh tại Ukraine, Melinda Simons đã nói rằng cuộc tấn công gần đây của quân đội Nga cho thấy Moscow không muốn đạt được hòa bình với Kiev, nước này chỉ muốn chinh phục hoàn toàn nước láng giềng. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace đã nhắc lại cam kết của đất nước trong việc cung cấp hỗ trợ quân sự cho Ukraine khi xung đột ở Đông Âu tiếp diễn. Ông Wallace nói, một khoản hỗ trợ trị giá 2,3 tỷ bảng khác sẽ được cung cấp cho Ukraine vào năm tới. Trong đó chúng tôi đảm bảo rằng họ sẽ sở hữu hệ thống vũ khí cần thiết. London sẽ giúp Kiev mua khí tài từ những nơi khác trên thế giới. Vị Bộ trưởng nhấn mạnh, chúng tôi sẽ cấp các hệ thống vũ khí phù hợp với khí tài từ thời Liên Xô mà Ukraine đã quen sử dụng. Gần đây, London đã tặng hàng nghìn tên lửa phòng không để Kiev hạ gục các máy bay không người lái của Moscow. Đồng thời, Anh cũng đào tạo kiến thức và chuyên môn cho Ukraine để đảm bảo hai nước có thể phối hợp tốt hơn trong việc triển khai các hệ thống phòng không trên mặt đất. Ông Wallace cho biết điều này cũng sẽ đảm bảo rằng Ukraine có thể giành chiến thắng trên thực địa và đẩy lùi lực lượng xứ Bạch Dương. Bộ trưởng Quốc phòng Anh lưu ý thêm, thế giới nên nhớ rằng Nga đang vi phạm luật pháp quốc tế, các nước cần chống lại điều đó và đảm bảo Moscow hiểu rằng họ sẽ lãnh hậu quả lâu dài nếu không chấm dứt những hành động khiêu khích như hiện tại. Nga luôn khẳng định việc phương Tây không ngừng viện trợ cho Ukraine là cố tình kéo dài xung đột. Mọi khí tài được cấp cho Kiev đều sẽ trở thành mục tiêu tấn công hợp pháp của Moscow. Ở diễn biến đáng chú ý khác liên quan đến quan hệ căng thẳng Đông Tây, trao đổi với kênh truyền hình 1 của Nga, Ngoại trưởng Sergei Lavrov nói rằng tập thể phương Tây do Mỹ lãnh đạo đã tuyên chiến với Nga từ năm 2014. Hoạt động quân sự của Moscow ở Ukraine chỉ là một phần của cuộc xung đột rộng lớn hơn. Cụ thể ra sao? Mời quý vị cùng tìm hiểu sau đây. Hãng tin TASS cho biết, ông Lavrov đã nói với kênh truyền hình 1 rằng tập thể phương Tây đứng đầu là cường quốc hạt nhân Hoa Kỳ đang có xung đột với Nga. Vị Ngoại trưởng tuyên bố Nga là nạn nhân trong cuộc uy hiếp lãnh thổ về lâu dài của các cường quốc phương Tây. Đề cập đến cuộc cách mạng Maidan xảy ra vào năm 2014, ông Lavrov nói hoạt động quân sự ở Ukraine đã được Nga khởi phát cách đây khá lâu, kể từ sau cuộc đảo chính tại Kiev do Mỹ dàn dựng và được Liên minh châu Âu hậu thuẫn. Được biết, cuộc cách mạng Maidan là một cuộc nổi dậy nhằm lật đổ Tổng thống Ukraine thân Nga Viktor Yanukovych. Điện Kremlin cho biết cuộc bạo loạn khiến hơn 100 người biểu tình chống chính phủ thiệt mạng. Moscow tuyên bố đây là cuộc đảo chính do các cơ quan tình báo Mỹ và châu Âu lên kế hoạch và tiến hành. Ngoại trưởng Nga nói thêm, sau khi các thỏa thuận Minsk không được thực thi, cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel đã tái xác nhận điều đó. Ông chỉ ra tuần báo của Đức Die Zeit số ra ngày 7 tháng 12 dẫn lời bà Merkel mô tả việc ký kết thỏa thuận Minsk năm 2014 là nỗ lực cho Ukraine thời gian để nâng cao sức mạnh. Bà bày tỏ nghi ngờ về việc vào thời điểm đó các nước NATO đã hỗ trợ cho Kiev như những gì đang làm ở hiện tại hay không. Cũng trong cuộc trao đổi với kênh truyền hình 1, Ngoại trưởng Nga nói rằng cựu Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ và Ngoại trưởng Hoa Kỳ Henry Kissinger từng công khai thừa nhận tập thể phương Tây do Mỹ lãnh đạo đang gây chiến với Nga vì Ukraine. Ông Kissinger làm việc tại Nhà Trắng dưới thời các Tổng thống Mỹ Richard Nixon và Gerald Ford trong những năm 1970. Đây là thời kỳ căng thẳng gia tăng giữa khối tập thể do Mỹ dẫn đầu và Liên Xô, từ đó dẫn đến chiến tranh lạnh. Theo ông Lavrov, Bộ Ngoại giao Nga đã đọc bài báo của ông Kissinger được đăng tải trên tờ The Spectator với nội dung làm thế nào để tránh một cuộc thế chiến mới, trong đó nêu ra cách giải quyết xung đột ở Ukraine. Ngoại trưởng Nga chỉ ra, bài viết có đoạn hai cường quốc hạt nhân cạnh tranh vì Ukraine, một nước được trang bị vũ khí thông thường. Theo ông Lavrov, đó là một lời thú nhận thẳng thắn, công khai của ông Henry Kissinger về việc ai đó có hiềm khích với ai. Bộ trưởng Nga nhấn mạnh, tập thể phương Tây đứng đầu là cường quốc hạt nhân Hoa Kỳ đang chiến đấu chống lại Nga, và cuộc đối đầu này đã chính thức khai màn sau cuộc đảo chính ở Kiev. Thưa quý vị, tình hình ở mặt trận Đông Âu vẫn vô cùng khắc nghiệt, đặc biệt là ở tử địa Bakhmut. Theo Newsweek hôm 29 tháng 12, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết chỉ còn lại một số dân thường ở Bakhmut, trong khi thành phố này từng có gần 70.000 dân. Trong nội dung được đăng tải trên Facebook, ông Zelensky lưu ý rằng không có nơi nào mà Bakhmut không nhuốm máu. Không có thời khắc nào tiếng gầm rú khủng khiếp của pháo binh không vang lên.
Tuy nhiên, Bakhmut vẫn giữ vững trước sức ép lớn từ Nga. Trong bài phát biểu hàng ngày của mình, ông Zelensky cũng kêu gọi công dân cả nước hỗ trợ lẫn nhau. Nhà lãnh đạo nói, cho dù điều gì xảy ra, hãy ủng hộ nhau, chúng ta cần phải như vậy. Hãy dành thời gian để nói những lời tử tế với những người thân thiết và cả những người khác, miễn họ là người Ukraine. Diễn biến trên xảy ra vào thời điểm chính quyền Ukraine xác nhận rằng Kiev đang rơi vào tình trạng mất điện nghiêm trọng. Ít nhất 40% thành phố không có điện sau các cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga. Thị trưởng của Kiev, Vitaly Klitschko cho biết 40% người dân thủ đô không có điện sau vụ tấn công tên lửa của Nga. Các kỹ sư điện lực đang nỗ lực khôi phục nguồn điện. Cũng theo Newsweek đưa tin vào hôm 29 tháng 12, một chuyên gia đã nhận định nếu Nga thất bại trong nỗ lực giữ lấy thành phố Bakhmut mà Ukraine đang bao vây, điều đó sẽ gây tổn hại lớn về mặt tâm lý cho lực lượng nước này, cùng với đó là những tác động đáng kể về mặt chính trị. Nga đã cố gắng giành lấy thành phố Bakhmut thuộc khu vực Donetsk trong nhiều tháng. Nước này bị cho là đã mất một lượng lớn binh lính và nhanh chóng cạn kiệt đạn dược. Các lực lượng liên kết với tập đoàn Wagner, đơn vị lính đánh thuê của Nga, được cho là đang đảm nhận các cuộc tấn công chủ lực tại đây. Theo Newsweek, mặc dù Nga đã giành được một số lợi ích nhỏ xung quanh Bakhmut trong vài tuần qua, nhưng các phân tích gần đây chỉ ra triển vọng Moscow tiếp tục tiến hành các hoạt động quân sự mạnh mẽ ở thành phố này khá mờ mịt. Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ, ISW, đã viết trong bản đánh giá chiến dịch hôm 28 tháng 12 rằng cuộc chiến ở Bakhmut có khả năng lên đến đỉnh điểm. ISW lý giải, học thuyết quân sự của Hoa Kỳ định nghĩa đỉnh điểm là thời điểm một lực lượng không còn khả năng tiếp tục hoạt động, tấn công hoặc phòng thủ, thậm chí phải tạm dừng chiến dịch. Theo ISW, lực lượng Nga ở Bakhmut có thể tiếp tục tấn công ở quy mô tiểu đội, nhưng sẽ không mấy hiệu quả và khó đạt được lợi ích đáng kể. Đến khi đạt đến đỉnh điểm, họ có khả năng chấm dứt các đòn công kích. Ben Hogan, cựu tướng chỉ huy quân đội Hoa Kỳ ở châu Âu, nói với Newsweek rằng uy tín của Prigozhin và tập đoàn Wagner đang bị ảnh hưởng khi họ nhận nhiệm vụ đi đầu trong trận chiến ở Bakhmut. Ông Hogan nói, nếu cuối cùng các lực lượng này buộc phải kết thúc nỗ lực quân sự tại đây, đó sẽ là một đòn giáng vào uy tín của Prigozhin và gây tổn hại về mặt tâm lý cho người Nga nói chung. Trái lại, theo vị cựu tướng, nếu Nga bằng cách nào đó giành được Bakhmut, hoặc chính quân đội Ukraine quyết định rút lui vì không thu được nhiều lợi ích, thì Moscow sẽ tuyên truyền chiến thắng đó theo cách giòn giã nhất. Trước đây, nhiều chuyên gia đã nói với Newsweek rằng Nga không có nhiều lợi ích về mặt chiến lược hoặc quân sự khi giành được Bakhmut. Tuy nhiên, thắng lợi tại đây có thể mang tính biểu tượng đối với Tổng thống Vladimir Putin. Ở diễn biến khác đáng chú ý, thị trưởng của thành phố Poltava ở miền trung Ukraine, ông Oleksandr Mamai đã bị nghi ngờ chia sẻ thông tin trái phép về các động thái quân sự của Ukraine. Theo Sky News, cơ quan an ninh Ukraine SBU cho biết ông Mamai đã bị cáo buộc chuyển thông tin tình báo về việc bố trí quân đội của Ukraine ra bên ngoài. Theo các tài liệu liên quan đến cuộc điều tra, những thông tin đó vô cùng bảo mật. Thậm chí Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang, Bộ Quốc phòng hoặc các cơ quan nhà nước có thẩm quyền khác cũng không được công khai. Báo cáo cho biết thêm, ông Mamai được cho là đã tiết lộ việc thành lập một đơn vị quân đội mới của Ukraine và chia sẻ địa chỉ trụ sở chính của đơn vị đó. Theo Sky News, cơ quan chức năng Ukraine đang lục soát tòa nhà hội đồng thành phố Poltava để phục vụ công tác điều tra. Thưa quý vị, hãng thông tấn TASS cho hay, Bộ trưởng Văn hóa và Chính sách Thông tin Ukraine Alexander Tkasenko mới đây lưu ý vẫn còn tồn tại nhiều lỗ hổng pháp lý liên quan đến những di tích thuộc thời kỳ Liên Xô cũ. Phát biểu tại một hội nghị hôm 29 tháng 12, ông Tkasenko cho biết, theo dữ liệu chưa đầy đủ được thu thập từ 14 khu vực, tổng cộng có 7.652 địa danh liên quan đến thời kỳ Xô Viết và Nga đã được Ukraine đổi tên trong năm qua. Theo thống kê sơ bộ, các công trình đã đổi tên gồm có 28 đài tưởng niệm nhà thơ Pushkin, 9 đài tưởng niệm nhà văn Maxim Gorky, 20 đài tưởng niệm những người giải phóng Liên Xô và nhiều công trình khác. Được biết, sau cuộc đảo chính năm 2014, chính quyền Ukraine đã đổi tên khoảng 50.000 đường phố, đồng thời lấy tên gọi khác cho hơn 900 thành phố, thị trấn và làng mạc. Thưa quý vị, Hải quân Nga vừa tổ chức buổi lễ tiếp nhận 4 tàu ngầm chiến đấu, trong đó có nghi thức hạ thủy một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân lớp Bory tiên tiến được thiết kế để mang tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Bulava.
Đài RT cho hay, trong buổi lễ được tổ chức tại thành phố Severodvin, miền Bắc nước Nga hôm 29 tháng 12, Hải quân nước này đã tiếp nhận Generalissimo Suvorov, loại tàu ngầm lớn và mạnh nhất thuộc lớp Bory. Khí tài này được đánh giá là vũ khí chiến lược trong kế hoạch răn đe hạt nhân của Moscow. Đây là tàu ngầm thứ 6 thuộc lớp Bory, dự kiến sẽ được triển khai tại Thái Bình Dương trong thời gian tới. Bộ Quốc phòng Nga cho biết thêm, tàu Imperator Alexander cũng đã thực hiện nghi thức hạ thủy trong buổi lễ. Đây là tàu ngầm thứ 7 thuộc lớp Bory, sẽ tham gia các cuộc thử nghiệm trên biển vào tháng 6 trước khi được đưa vào tác chiến. Hai tàu ngầm khác được chuyển giao cho Hải quân Nga là tàu hộ tống tên lửa tiên tiến lớp Brian M. Grom và tàu quét mìn lớp Alexandris Anatoly Slemov. Sau các nghi lễ, hai tàu này sẽ gia nhập hạm đội của Nga tại khu vực Baltic và Thái Bình Dương. Quan sát buổi lễ qua hình thức trực tuyến, Tổng thống Putin đã tán dương đội ngũ thiết kế và chế tạo tàu ngầm, đồng thời chúc thủy thủ đoàn gặp nhiều may mắn. Ông chủ Điện Kremlin cũng tuyên bố việc bổ sung các khí tài mới là cột mốc quan trọng của Hải quân Nga. Moscow cũng đang chế tạo thêm 4 tàu ngầm lớp Bory để đảm bảo an ninh đất nước trong nhiều thập kỷ tới. Ở diễn biến khác, theo Nikkei Asian, trong cuộc gặp mặt vào tháng sau, các nhà lãnh đạo Nhật Bản và Mỹ dự kiến sẽ thảo luận về việc chia sẻ các căn cứ, bến cảng và các cơ sở quân sự khác với mục đích tăng cường khả năng phòng vệ cho Tokyo và củng cố chương trình răn đe tổng hợp của Washington. Hãng thông tấn Nikkei hôm 30 tháng 12 cho biết, 2 ngày trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh song phương, Ngoại trưởng và Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản sẽ gặp những người đồng cấp của Mỹ tại Washington trong ngày 11 tháng 1. Cuộc gặp lần này được tổ chức sau khi hai nước đều tuyên bố thay đổi chiến lược quốc phòng và an ninh quốc gia, tạo cơ sở thúc đẩy các cuộc tập trận chung, hướng đến đảm bảo mục tiêu răn đe tổng hợp của Mỹ. Được biết, chủ đề chính trong chương trình nghị sự là vấn đề hai nước thúc đẩy sử dụng chung các cơ sở quân sự ở Nhật Bản. Đáng chú ý, hai bên sẽ xem xét việc Washington chia sẻ với Tokyo các cơ sở quân sự ở Nhật. Một trong các cơ sở quan trọng của Mỹ là khu vực lưu trữ đạn dược của căn cứ không quân Kadena tại Okinawa. Việc chia sẻ cơ sở này sẽ cho phép Nhật Bản phân phối nguồn cung khí tài đồng đều hơn thay vì chỉ tập trung ở Hokkaido. Theo Nikkei Asian, cuộc họp vào tháng tới cũng có thể đề cập đến vấn đề tăng cường hợp tác giữa Mỹ-Nhật trong lĩnh vực không gian mạng và công nghệ quốc phòng tiên tiến như phát triển máy bay không người lái. Đôi bên cũng có thể bàn về kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng của Nhật Bản cũng như nỗ lực đạt khả năng phản công của Tokyo. Đây sẽ là trọng tâm trong chiến lược phòng thủ tên lửa và phòng không tích hợp mới của lực lượng phòng vệ Nhật Bản. Hiện tại Nhật Bản đang cần Mỹ hỗ trợ hệ thống giám sát hiệu quả hơn nhằm phát hiện các cuộc tấn công tiềm tàng. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 30 tháng 12, Bộ Quốc phòng Hungary cho biết nước này đã thành lập các lực lượng biên phòng mới, thay thế lực lượng vũ trang ở khu vực biên giới phía Nam giáp với Serbia nhằm ngăn chặn tình trạng di cư bất hợp pháp. Trước đó, hồi tháng 7 năm 2022, Chánh Văn phòng Thủ tướng Hungary Győri Gulyás cho biết Budapest đang xem xét thành lập các lực lượng biên phòng với quân số 4.000 người nhằm giảm bớt áp lực cho quân đội và cảnh sát đang căng mình đối phó với căng thẳng ở khu vực biên giới phía Nam. Theo số liệu thống kê được Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Benzer Redvary đưa ra, trong năm 2022 đã có hơn 263.000 vụ xâm nhập biên giới phía Nam bất hợp pháp, tăng rất nhiều so với 122.000 vụ vào năm 2021 và 46.000 vào năm 2020. Chia sẻ với các phóng viên, ông Redvary cho biết những người di cư ngày càng hung hãn hơn, họ đã gây ra thương tích cho 15 cảnh sát và 29 binh sĩ. Ngoài ra, chúng tôi còn bắt giữ 2.500 kẻ buôn người đến từ 73 quốc gia khác nhau. Theo Bộ trưởng Ngoại giao nước này, trong những năm gần đây, việc giam giữ người di cư đã tiêu tốn của Hungary 3 tỷ forint, tương đương 8 tỷ đô la Mỹ, trong khi việc duy trì lực lượng bảo vệ biên giới đã tiêu tốn 650 tỷ. Sau cuộc khủng hoảng di cư năm 2015 ở châu Âu, chính quyền Hungary đã áp dụng chính sách khắc nghiệt đối với người di cư và người tị nạn vượt qua biên giới nước này. Động thái trên khiến Budapest bị các cơ quan nhân đạo của Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Âu chỉ trích nặng nề. Hãng thông tấn TASS trích dòng tweet hôm 29 tháng 12 của ông Mikhail Ulyanov, đại diện thường trực của Nga tại Cơ quan Năng lượng Quốc tế IAEA cho rằng Đức đang đánh giá thấp những rủi ro nếu các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran thất bại.
Đánh giá trên được ông Ulyanov đưa ra sau khi Bộ Ngoại giao Đức tuyên bố Berlin thấy không có lý do gì để nối lại các cuộc thảo luận tại Viên. Cụ thể, quan chức Nga đã tỏ rõ khó chịu và cho rằng, rõ ràng Đức đang đánh giá thấp tầm quan trọng của việc không phổ biến vũ khí hạt nhân, cũng như các hệ quả nghiêm trọng, thậm chí không kiểm soát được nếu các cuộc đàm phán liên quan đến kế hoạch hành động toàn diện chung, JCPOA, rơi vào bế tắc. Theo hãng thông tấn TASS, JCPOA là thỏa thuận được ký kết vào năm 2015 giữa Iran với Đức và 5 thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã đơn phương rút khỏi thỏa thuận vào năm 2018, trong khi Tổng thống đương nhiệm Joe Biden phát tín hiệu sẵn sàng khôi phục thỏa thuận. Được biết, từ tháng 4 năm 2021, Anh, Nga, Đức, Trung Quốc, Mỹ và Pháp đã tiến hành các cuộc đàm phán với Iran để khôi phục thỏa thuận. Theo đó, vòng tham vấn mới nhất của tiến trình đàm phán được diễn ra vào tháng 3 năm nay. Thưa quý vị, các cuộc biểu tình bạo lực đã nổ ra tại thành phố Santa Cruz của Bolivia vào hôm 28 tháng 12. Các tòa nhà chính phủ đã bị tấn công và lục soát. Vụ việc xảy ra sau khi thủ lĩnh phe đối lập của nước này, ông Luis Fernando Camacho, bị bắt giữ. Đoạn phim được Reuters đăng tải cho thấy các tòa nhà chính phủ bị phá hoại và nội thất bị cháy đen. Hôm 29 tháng 12, các quan chức Bolivia đã tiến hành khảo sát thiệt hại tại văn phòng công tố, sở cảnh sát, tòa án tư pháp và tòa nhà tổng cục thuế. Được biết, các cuộc biểu tình đã nổ ra vào hôm 28 tháng 12 sau vụ bắt giữ ông Camacho. Những người ủng hộ chính trị gia này cho rằng đây là một vụ bắt cóc. Văn phòng luật sư bang Bolivia cho biết, vụ bắt giữ ông Camacho có liên quan đến âm mưu lật đổ cựu Tổng thống cánh tả Evo Morales vào năm 2019. Lệnh bắt giữ hồi tháng 10 cáo buộc ông Camacho có hành động cực đoan. Ở diễn biến khác đáng chú ý, hôm 30 tháng 12, Cơ quan Y tế của Liên minh châu Âu cho biết việc sàng lọc và cách ly du khách từ Trung Quốc là một hành động vô nghĩa và không chính đáng. Viện dẫn tỷ lệ tiêm chủng và miễn dịch cao ở châu Âu, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu cho biết tình hình dịch COVID-19 ở Trung Quốc hoàn toàn không ảnh hưởng đến toàn khối EU. Theo cơ quan này, hầu hết số ca mắc ở Trung Quốc đều đến từ các biến chủng hiện hành nên không đáng lo ngại. Tuy nhiên, cơ quan này khẳng định vẫn cảnh giác cao độ và có thể ban hành các biện pháp khẩn cấp khi cần thiết. Diễn biến trên xảy ra khi các nhà chức trách Ý phát hiện 52% hành khách trên một chuyến bay từ Trung Quốc đến thành phố Milan mắc COVID-19. Ngay lập tức, Roma đã ban bố quyết định xét nghiệm bắt buộc với tất cả hành khách đến từ Trung Quốc. Thủ tướng Giorgia Meloni đã thúc giục toàn thể EU nên làm theo. Tuy vậy, Anh và Pháp cho biết họ không có kế hoạch áp đặt các biện pháp kiểm soát biên giới vào thời điểm này. Wayne Quist, Bộ trưởng Bộ Y tế của Anh khẳng định, hiện tại vẫn chưa có bằng chứng nào cho thấy sự xuất hiện của các biến thể mới tại Trung Quốc. Tuy nhiên, vị này cũng nhấn mạnh London đang theo dõi tình hình chặt chẽ. Hôm 30 tháng 12, hãng tin Reuters cho biết, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã ký thông qua đạo luật khẩn cấp mở đường cho việc thay đổi luật tạo việc làm, vốn gây tranh cãi hiện nay. Đáp lại động thái này, một số chuyên gia pháp lý chỉ trích hành động vội vã ban hành đạo luật khẩn là động thái né tránh tổ chức cuộc tranh luận tại Quốc hội. Tuy nhiên, Bộ trưởng Kinh tế Erlangga Hartarto cho biết quyết định này nhằm đảm bảo sự chắc chắn về mặt pháp lý và đạt được mục tiêu đầu tư của chính phủ trong bối cảnh bất ổn địa chính trị toàn cầu. Hồi năm 2021, một tòa án hiến pháp của Indonesia đã phán quyết rằng việc thông qua luật tạo việc làm của Tổng thống là một thiếu sót do không tham vấn cộng đồng đầy đủ. Sau đó, tòa án đã yêu cầu các nhà lập pháp nghiên cứu và xem xét lại bộ luật này trong thời hạn 2 năm. Quá thời hạn đó, bộ luật sẽ bị coi là vi hiến và không có giá trị áp dụng. Vào thời điểm được ban hành, bộ luật này được các nhà đầu tư nước ngoài ca ngợi vì đã hợp lý hóa các quy tắc kinh doanh trong nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á, nơi vốn nổi tiếng với bộ máy hành chính nặng nề. Tuy vậy, nó cũng gây ra các cuộc phản đối trên toàn quốc từ công nhân, sinh viên, vì họ cho rằng bộ luật đã làm xói mòn thị trường lao động và các nỗ lực bảo vệ môi trường. Một trong số những khúc mắc lớn nhất về luật tạo việc làm là các quy định liên quan nới lỏng trợ cấp thôi việc, thay đổi công thức tính lương tối thiểu, hợp đồng lao động và thuê ngoài. Theo luật pháp Indonesia, một quy định khẩn cấp thường có hiệu lực ngay lập tức, nhưng phải nhận được sự tán thành của Quốc hội vào cuối phiên họp tiếp theo để trở thành luật vĩnh viễn. Reuters đưa tin, bang Queensland của Úc thông báo sẽ đưa ra các hình phạt mới cứng rắn hơn đối với tội phạm thanh thiếu niên sau vụ một phụ nữ Anh bị sát hại. Cảnh sát Queensland cho biết,
bà Emma Leuven đã bị đâm chết vào đêm 26 tháng 12 tại nhà riêng ở Northwest sau khi cùng chồng bà là ông Lee Leuven chống lại một số kẻ đột nhập vào nhà. Ông Lee Leuven cũng bị một vết đâm ở lưng nhưng sau đó đã được xuất viện. Cảnh sát Queensland cho biết có 2 thiếu niên đã bị buộc tội cố ý giết người trong vụ việc trên. Thủ hiến Queensland Anastasia Palaszczuk cho biết đạo luật tư pháp thanh niên của bang sẽ được sửa đổi để yêu cầu các tòa án xem xét tiền sử tại ngoại trước đây và hoạt động của tội phạm trong quá trình tuyên án. Hình phạt đối với hành vi trộm cắp ô tô sẽ tăng từ 7 lên 10 năm tù. Nếu phạm tội vào ban đêm hoặc có hình thức bạo lực, hình phạt sẽ tăng lên 14 năm. Tòa án sẽ tiếp tục xét xử vụ án liên quan đến cái chết của người phụ nữ Anh nói trên vào ngày 16 tháng 1. Thưa quý vị, tòa nhà biểu tượng ở thành phố Sao Paulo, Brazil đã sáng đèn, hiện hình ảnh của ngôi sao bóng đá Pelé để tưởng nhớ cầu thủ kiệt xuất này sau khi ông qua đời vào hôm 29 tháng 12 ở tuổi 82 sau thời gian dài chiến đấu với căn bệnh ung thư. Nhiều người đã vây quanh ngắm nhìn trụ sở của Liên đoàn Công nghiệp bang Sao Paulo Freeze khi tòa nhà biểu tượng của thành phố thắp sáng hình ảnh của siêu sao bóng đá Pelé quá cố. Wendisley Guimarães, một người hâm mộ của vua bóng đá Pelé, nói với Reuters, đối với những người có tình cảm sâu sắc với Pelé, sự ra đi của ông để lại nỗi tiếc thương vô hạn, đặc biệt là đối với người dân Brazil chúng tôi và cả những người yêu bóng đá trên thế giới. Pelé gây dấu ấn với những nỗ lực phấn đấu từ nghèo khó. Từ đôi chân trần, ông đã vươn lên thành cầu thủ bóng đá huyền thoại và nổi tiếng nhất trong lịch sử hiện đại. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.